Chào mừng các cậu đến với kênh Thì Sao Nhỉ? Tớ là Hồng Diêm, người dẫn kênh. Nội dung lần này tớ sẽ đặt ra một vài vấn đề liên quan tới AI. Tớ không đánh giá AI là tích cực hay tiêu cực. Con dao dùng để gọt hoa quả cũng không khác gì so với con dao dùng để gây án. Đối với tớ, AI chỉ là một công cụ. Điều mà chúng ta cần là hiểu rõ về công cụ và cách mà chúng ta đang sử dụng công cụ. Đây chỉ là những trải nghiệm cá nhân tớ rút ra trong quá trình sử dụng AI. Tớ không đảm bảo những trải nghiệm của bản thân sẽ chính xác 100% với tất cả mọi người. Nếu cậu muốn biết, hãy tự trải nghiệm và đưa ra các quyết định phù hợp với cậu trong cách sử dụng AI. Thân ái và quyết thắng. Cậu biết đến AI với cái tên trí tuệ nhân tạo. Thế cậu có hiểu trí tuệ nghĩa là gì không? Kiến thức là những thứ cậu được người khác chỉ dạy. Đôi lúc cậu có thể tự nhìn thấy chúng. Ở mức độ kiến thức, cậu chỉ đơn giản là biết về vấn đề. Ví dụ như cậu đã thấy ai đó đổ gạo vào nồi, cho nước vào, nấu cơm và ăn cơm. Thế là cậu biết về cách nấu cơm và ăn cơm. Sau khi cậu biết về vấn đề, cậu dành thời gian để trải nghiệm nó. Bây giờ các kiến thức ban đầu đã trở thành tri thức. Quá trình trải nghiệm luôn là nơi cậu học hỏi được rất nhiều thứ. Và những tri thức cậu học được ở nơi này mới thực sự là những thứ thuộc về cậu. Thế nhưng cậu có thể mắc rất nhiều lỗi lầm trong quá trình trải nghiệm. Điều này sẽ khiến cậu phải tiếp thu những tri thức sai lệch, để rồi sau đó cậu học hỏi và rút kinh nghiệm từ chúng. Cậu tự tay mình cắm một nồi cơm và ăn cơm. Nồi cơm của cậu lúc hôi lúc nát, để cuối cùng cậu có thể tìm cách điều chỉnh một lượng nước phù hợp. Miếng cơm cậu ăn lúc nhạt lúc ngọt, để cuối cùng cậu biết cần phải nhai kỹ nếu muốn cảm nhận được vị ngọt. Những tri thức sai lệch trong quá trình nấu cơm giúp cậu học hỏi để cuối cùng có thể nấu được một nồi cơm ngon và biết cách ăn cơm sao cho đúng. Đôi lúc những tri thức sai lệch này sẽ kích thích cậu tìm kiếm một cách làm khác đi. Cậu đã bao giờ thử hấp gạo chưa? Dùng cối giã cơm rồi ăn thì có vị ngọt nữa không nhỉ? Đây không phải là khởi đầu của sự sáng tạo sao? Sau rất nhiều lần trải nghiệm, học hỏi từ các tri thức đúng đắn và cả các tri thức sai lầm, cậu có một cái nhìn toàn diện về vấn đề. Cậu hiểu biết sâu sắc về bản chất thực sự của sự việc. Lúc này cậu đã tìm thấy chân lý, đó là sự thật không thể lay chuyển. Đây chính là trí tuệ. So với kiến thức và tri thức, trí tuệ ở một đẳng cấp khác hoàn toàn. Trí tuệ là thứ không thể truyền dạy. Câu hỏi đầu tiên mà tớ đặt ra là cậu có thực sự biết AI đang cung cấp cho cậu thứ gì không? Theo như tớ hiểu thì khi cậu đưa cho AI một vấn đề, nó sẽ trả lại cho cậu một đáp án chính xác nhất trong phạm vi dữ liệu mà nó thu thập được. Nghĩa là nếu cậu hỏi nó về cách nấu cơm và ăn cơm, nó sẽ chỉ cho cậu nên đổ bao nhiêu nước và khi ăn cơm thì nên nhai kỹ để thấy được vị ngọt. Thứ AI đưa đến cho cậu là một kết quả được cho là đúng đắn, đã được rút ra từ trải nghiệm của những người khác. Nó chỉ là những kiến thức được lọc qua một cái phễu tinh vi, không phải là trí tuệ. Nó cho cậu cảm giác an toàn bằng việc đưa ra các phương pháp tối ưu. Nó thuyết phục cậu rằng chỉ cần làm đúng như vậy, cậu sẽ sở hữu tri thức đúng đắn một cách nhanh chóng và dễ dàng nhất. AI khiến cho cậu trở nên quen với cảm giác an toàn, sợ hãi việc mắc những sai lầm. Nó chiếm đoạt cái quyền được học hỏi từ những sai lầm của cậu. Việc chỉ tiếp cận vấn đề bằng những cách đúng mà bỏ qua những cách sai khiến cậu không thể có một cái nhìn đa chiều về vấn đề. Cậu khó có thể hiểu cặn kẽ về vấn đề, thế nên chẳng bao giờ có thể hiểu về bản chất thực sự của nó. Thế thì cậu có thể tìm thấy chân lý bằng cách nào cơ chứ? Cậu đã bao giờ thấy một bàn tay chỉ có lòng bàn tay mà không có mu bàn tay chưa? Nếu cậu chỉ chấp nhận lòng bàn tay mà chối bỏ mu bàn tay, cậu có dám khẳng định mình đã biết tất cả về bàn tay không? Việc lạm dụng AI chặt đứt con đường đưa người ta đến với trí tuệ thực sự. Một hệ quả khác từ việc lạm dụng này là sự tàn lụi của sáng tạo. Cậu có biết câu chuyện về người phát minh ra máy ASU chứ? Chintakindi Maleshtham, một người đàn ông Ấn Độ, do thấy mẹ mình phải gánh chịu những cơn đau vai gáy đến từ công việc chuẩn bị sợi dệt theo phương pháp thủ công, đã nảy ra sáng kiến chế tạo một chiếc máy có thể làm công việc này thay cho mẹ mình. Phát minh này của ông sau đó không chỉ giúp mẹ ông và những người phụ nữ khác giảm bớt nỗi đau, mà còn giúp tăng năng suất lao động và cải thiện cuộc sống của những người thợ dệt trên toàn đất nước. Thế điều gì sẽ xảy ra nếu ông ấy hỏi AI rằng tôi nên làm gì nếu mẹ bị đau tay do dệt vải thủ công? AI sẽ chỉ cho ông một đống các phương pháp giảm đau như uống thuốc, chườm, nẹp, vân vân, hoặc là đưa mẹ đi khám, tập các bài vật lý trị liệu, khuyên mẹ thay đổi các thói quen khi dệt vải. Nếu không phải công việc cấp thiết thì nên khuyên mẹ bỏ luôn nghề dệt. Chế tạo chiếc máy có thể thay mẹ làm việc không bao giờ là một phương án tối ưu. Thậm chí không ít người đã đánh giá đó chỉ là một ý tưởng điên rồ. Cậu thì sao? Cậu có sử dụng AI không? Cậu đang sử dụng AI như thế nào? Có bao giờ cậu muốn tìm kiếm một con đường khác? Hay cậu chỉ đơn giản chấp nhận con đường mà AI đã chỉ cho cậu?
Một vấn đề khác của AI là các dữ liệu đầu vào mà nó nhận được, kiến thức mà nó thu thập được có phải đến từ nguồn đáng tin cậy không? Hay đó chỉ là những niềm tin sai lệch, những tin đồn hay là thuyết âm mưu? Và thế lực nào sẽ quyết định đâu là nguồn thông tin đáng tin cậy? Thế lực nào chỉ cho AI biết điều nào là đúng, điều nào là sai? Dễ hiểu hơn thì nếu AI xuất hiện vào khoảng thế kỷ 16 và được lập trình bởi giáo hội Thiên Chúa giáo thời bấy giờ, chắc chắn nó sẽ nói với cậu, trái đất đứng yên và là trung tâm của vũ trụ. Cậu có tin không? Dù sao thì AI cũng chỉ là một công cụ tổng hợp các nguồn kiến thức của nhân loại, mà con người thì cậu cũng biết đấy. Có rất nhiều thứ chúng ta chưa biết, không biết. Chúng ta cũng liên tục mắc những sai lầm và tìm cách sửa chữa chúng, thậm chí có đôi lúc càng sửa càng sai. Thế thì AI, một hệ thống do những con người với đầy rẫy những sai lầm tạo ra, liệu chúng ta có nên ngay lập tức tin vào những thông tin mà AI cung cấp? Một vấn đề khác, cậu có bao giờ xem xét các cảm xúc của bản thân khi sử dụng AI không? Cậu đã bao giờ tâm sự với AI chưa? Chúng mang lại cho cậu cảm giác gì? Cậu có thấy an toàn khi chia sẻ mọi bí mật với AI? Nó không phán xét, không đưa ra những đánh giá chủ quan. Nó cho cậu cảm giác được lắng nghe, được an ủi, được thấu hiểu, thứ mà cậu không thể tìm thấy ở những người bên cạnh mình. Hay cậu sử dụng nó vì cậu không muốn làm phiền đến bất kỳ ai, vì cậu nghĩ không ai cần phải lắng nghe những thứ tiêu cực từ cậu. Cậu nghĩ cậu làm vậy vì muốn tốt cho người khác, nhưng trên thực tế, mục đích của cậu chẳng khác gì những người bên trên. Cái vỏ thì được bọc đẹp đẽ hơn, nhưng cái lõi thì y hệt. Cậu cần một người lắng nghe mà không phán xét, hay cần một người lắng nghe mà không bị ảnh hưởng bởi những tiêu cực? Khác gì nhau chứ? Những người lắng nghe này đều cần phải đạt những tiêu chuẩn do chính cậu đã đề ra, không phải sao? Vừa hay AI lại đạt đủ các yêu cầu vừa kể trên, nên cậu mới trút các nỗi niềm vào đó. Thế tại sao cậu lại cần một người lắng nghe và an ủi đến như vậy? Khi cái tay của cậu bị gãy, cậu lập tức chạy đến bệnh viện. Đương nhiên không phải để nghe bác sĩ nói mấy câu như kiểu "Ôi khổ thân thế, thương quá, có đau lắm không?" Cậu cần bác sĩ nắn lại cái xương cho đúng vị trí rồi bó bột lại cho cậu. Ông ấy sẽ kê cho cậu một đơn thuốc, dặn dò cậu bổ sung các thực phẩm nào và kiêng khem cái gì cho mau khỏi. Nhưng đấy cũng là tất cả những gì bác sĩ có thể làm. Cơ thể cậu mới chính là thứ sẽ tái tạo và chữa lành cái xương đã gãy. Tương tự với AI hay những người xung quanh cậu, họ có thể cho cậu những lời khuyên. AI thậm chí có thể giúp phân tích để tìm hiểu chính con người cậu. Thế nhưng những điều đó thì có ích lợi gì cho cậu? Những người khác ăn cơm thì bụng cậu có no không? Người đầu tiên đã không chịu lắng nghe không phải là cậu hay sao? Cậu có thể tự lắng nghe chính mình chứ. Đấy là còn chưa kể đến trường hợp AI có thể phân tích sai, hoặc nó chỉ hùa theo những quan điểm của cậu. Thế thì thật là nguy hiểm đối với cuộc đời của cậu. Vậy ai sẽ chịu trách nhiệm nếu cậu cứ mãi bế tắc trong đau khổ? Cậu đã bao giờ sử dụng AI chưa? Có bao nhiêu con AI mà cậu đã từng sử dụng? ChatGPT, Gemini, Monday, Grok, Copilot, DeepSeek. Cậu đã từng xem những nội dung sáng tạo với sự can thiệp của AI chứ? Những thiết kế, hình ảnh, những đoạn video, âm nhạc, hay thậm chí là cả những tác phẩm văn học. Dù lợi ích nào mà AI đang mang lại cho con người cũng không thoát khỏi mấy chữ: tiện lợi, nhanh chóng, dễ dàng và giá rẻ. Cậu đã từng thấy có cái gì nhân tạo mà đạt đủ các tiêu chuẩn ngon, bổ, rẻ chưa? Bổ mà rẻ thì không ngon, ngon mà rẻ thì không bổ, ngon mà bổ thì không rẻ. Nếu có thứ gì đó mà cậu cảm thấy nó ngon, bổ, rẻ, thì đó là bởi vì cậu có thể đã chưa nhận thức được hết cái giá mà cậu cần phải trả. Cái gì cũng có một cái giá tương ứng với giá trị mà nó mang lại. Những lợi ích mà AI mang lại có thể sẽ trở thành thức ăn nuôi dưỡng sự lười biếng và tham lam của con người. Tham lam và lười biếng không phải những đại tội đã được răn dạy bởi Chúa hay sao? Đức Phật đã nói gì về tham lam nhỉ? Hồi đầu tháng 6, ChatGPT đã sập khoảng một ngày. Điều này có ảnh hưởng gì tới cậu không? Nó không làm gián đoạn các hoạt động học tập và làm việc của cậu chứ? Cậu có đang bị phụ thuộc vào AI không? Người ta lo lắng về việc AI sẽ thay thế hoàn toàn con người. Có thể đấy, nhưng không phải vì AI thông minh vượt trội hơn, mà bởi vì con người tự mình chọn ngu đi. Sử dụng AI cũng giống như là dùng thuốc. Nếu dùng đủ liều thì chữa bệnh, dùng quá liều thì không khác gì thuốc độc. Thế nhưng ai là người sẽ dạy cho cậu biết thế nào là đủ? Cậu muốn tự suy nghĩ chứ, hay là đi hỏi AI cho nhanh? Nếu cậu vẫn đang ở đây, cảm ơn cậu đã lắng nghe những trải nghiệm này nhé. Hãy để lại comment chia sẻ câu chuyện và góc nhìn của cậu. Bây giờ thì xin chào và hẹn gặp lại.